nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ương tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 122. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Tâm an lý đắc chính là quả vị sơ trụ viên giáo trở lên. Từ đó cho thấy cảnh giới mà hai đoạn này nói là cảnh giới của Bồ Tát sơ trụ viên giáo trở lên. Tất cả pháp tại vì sao trở nên phức tạp như vậy? Đủ dạng bất đồng. Nguyên nhân của phức tạp là do ý nghĩ phức tạp. Đây là Phật ở trong Đại Kinh thường hay nhắc nhở chúng ta. Tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. 10 pháp giới y chánh trang nghiêm, thậm chí là nhất chân pháp giới, thế giới cực lạc đều là từ tâm tưởng sanh. Nếu như chúng ta có thể hơi thể hội được một chút ý nghĩa của câu nói này, chúng ta soi lại tỉ mỉ một chút tâm tưởng của chúng ta, từ sớm đến tối có bao nhiêu ý nghĩ, bao nhiêu ý nghĩ khác nhau. Từ mùng 1 đầu năm đến 30 tháng Chạp, từ khi chúng ta ra đời đến khi hết đời này, bạn hãy nghĩ xem có bao nhiêu ý nghĩ. Cái mà chúng ta tự mình có thể phát hiện được, thật sự mà nói là ý nghĩ vô cùng thô. Ý nghĩ vi tế bản thân chúng ta không biết. Người tâm càng thanh tịnh thì năng lực quan sát càng vi tế. Cho nên trong Kinh Đại Thừa nói, Bồ Tát Bát Địa mới nhìn thấy xu hướng ở trong A Lại Gia Thức. Chính là chúng ta gọi là hoạt động của A Lại Gia Thức. Họ mới có thể nhìn thấy. Đó là ý nghĩ cực vi tế. Ý nghĩ phức tạp như vậy. Tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Cái tâm tưởng này chính là ý nghĩ. Như thế dạng pháp do tâm tưởng ra, nó vì sao không phức tạp được chứ? Nó đương nhiên phức tạp rồi. Mỗi người chúng ta cái ý nghĩ này là vô lượng vô biên. Huống hồ những đại chúng này, chúng sanh đông đảo, cái ý nghĩ này cùng nhau khởi lên, thế thì nguy to rồi. Trên kinh chỉ dùng một câu nói để miêu tả bất khả tư nghị. Đây là lời chân thật, quả thật là bất khả tư nghị. Cho nên đủ dạng hiện tượng khác nhau là do nghiệp lực biến hiện ra. Ở chỗ này nói nghiệp lực biến hiện chính là cái mà pháp tướng gọi là duy thức sở biến. Phật thường hay nói từ tâm tưởng sanh là cùng một ý nghĩa. Nghiệp lực phức tạp, các vị nên biết khởi tâm động niệm là tạo nghiệp.
Không phải nói chúng ta khẩu tạo rồi, thân tạo rồi mới tính là tạo nghiệp. Công cụ tạo nghiệp có 3 loại lớn, là thân, ngữ, ý. Thân tạo nghiệp, ngữ tạo nghiệp, ý nghĩ cũng tạo nghiệp. Ý nghĩ là ý nghiệp. Thân khẩu tạo nghiệp, có khi gián đoạn, có khi dừng lại. Ý nghiệp không có gián đoạn. Không nên cho rằng chúng ta đang ngồi yên ở đó, tâm rất thanh tịnh, một niệm cũng không sanh, không tạo nghiệp. Ý nghĩ vi tế vẫn tiếp tục không dứt, đang tạo nghiệp. Tối mỗi ngày đi ngủ, thân của chúng ta không tạo nghiệp, khẩu cũng không tạo nghiệp. Họ vẫn còn nằm mộng. Nằm mộng tức là ý vẫn đang tạo nghiệp. Cho nên ý tạo nghiệp xưa nay chưa từng gián đoạn bao giờ. Cái này thật đáng sợ. Nghiệp lực phức tạp, hiện tướng phức tạp. Môi trường vào thời xưa không phức tạp bằng chúng ta hiện nay. Chúng ta không nên nói quá xa xưa. Quá xa xưa chúng ta cũng không biết. 30 năm trước, người 40-50 tuổi, chúng tôi nói 30 năm trước, họ còn nhớ rất rõ ràng. Xã hội của 30 năm trước chất phác hơn chúng ta hiện nay. 30 năm trước nữa thế nào? Cái môi trường đó càng chất phác, càng đáng yêu hơn. Nguyên nhân gì vậy? Bởi vì người thời đó vọng tưởng phân biệt chấp trước ít hơn người hiện nay. Xã hội ngũ dục lục trần, cám dỗ cũng ít. Hiện nay vọng tưởng nhiều. Những việc cám dỗ bạn khởi vọng tưởng quá nhiều. Bạn thử xem, mỗi ngày bật tivi lên chính là cám dỗ bạn khởi vọng tưởng. Báo chí mỗi ngày, đây đều là những thứ mà khiến bạn khởi vọng tưởng. Duyên không tốt. 30 năm trước cũng có báo chí, không có nhiều như thế này, chỉ có một tờ, vài tờ mà thôi. Hiện nay 10 mấy tờ, vọng tưởng nhiều rồi. Cái xã hội này phức tạp hơn trước đây. Vọng niệm nhiều rồi. Cho nên chúng ta từ phương diện này có thể thể hội được người vào thời xưa tâm tương đối thanh tịnh. Nhất là người Trung Quốc. Người Trung Quốc trước đây đọc sách xưa, từ nhỏ đã dạy họ đọc sách. Đọc sách tu cái gì vậy? Đọc sách tu giới định huệ. Giới định huệ là được bồi dưỡng từ nhỏ. Tiểu học cổ đại Trung Quốc chúng ta, trẻ em 7 tuổi đi học. Tông chỉ dạy học chủ yếu là giới định huệ. Nhưng mà họ không có dùng cái danh từ Phật giáo này. Nội dung hoàn toàn như nhau. Dạy trẻ con phải biết phép tắc, phải biết thứ tự lớn nhỏ, nhất cử nhất động, nói năng đều phải biết phép tắc. Cái phép tắc này chính là giới. Huấn luyện chúng tâm địa thanh tịnh, không nên nghĩ ngợi lung tung. Dùng phương pháp gì để huấn luyện vậy? Đọc sách, thuộc lòng. Thuộc lòng trẻ sẽ không khởi vọng tưởng nữa. Trong sách ý nghĩa là gì? Không giảng, chỉ dạy bạn đọc, chỉ dạy bạn thuộc. Ý nghĩa gì không biết, là tu định. Vừa hiểu ý nghĩa liền nghĩ ngợi lung tung ngay.
cho nên không giảng giải, chỉ dạy bạn học thuộc lòng. Từ 7 tuổi đại khái đến 12 tuổi, ở trong cái quá trình này đem tất cả kinh sách, hoặc giả là cha mẹ, thầy của bạn tuyển chọn những bài văn này của cổ nhân, đều đem nó học thuộc ở trong khoảng thời gian này. Mỗi một bài giảng phải đọc 100 lần, vài trăm lần, học thuộc. Hạ cái công phu này rất có giá trị. Tâm họ thanh tịnh rồi, tâm định lại rồi, hơn những bài thuộc lòng cả đời cũng không bị quên. 80, 90 tuổi rồi vẫn cứ thuộc lào ở trong miệng, không bị quên mất. Viết văn nói chuyện, trích dẫn kinh điển, lấy ra tùy ý, không cần đi tra sách tham khảo, đều là học thuộc từ nhỏ mà ra. Cho nên họ tu định, lúc còn nhỏ tu giới, tu định. 13, 14 tuổi vào Thái học rồi. Trước đây không có trung học. Sau khi tốt nghiệp tiểu học rồi, hoàn thành rồi, là vào Thái học. Thái học chính là đại học. Ở trong đại học, thầy giáo không phải dạy bạn học thuộc, giảng giải, nghiên cứu, thảo luận. Chính là những bài bạn đã học, đã thuộc lòng trước đây. Vào lúc này thầy giáo hướng dẫn cho bạn, giảng dạy cho bạn, kèm cặp bạn nghiên cứu, thảo luận. Hàng ngày làm cái này, khai trí huệ. Thầy lúc dạy học có giáo trình hay không vậy? Xin thưa với các vị, không có giáo trình. Thầy từ nhỏ cũng thuộc lòng rồi, học trò cũng thuộc lòng, cho nên không cần dùng giáo trình. Giảng đến luận ngữ bài thứ bấy, trang thứ bấy, hàng thứ bấy, mọi người đều biết, đều thuộc lòng rồi, là không cần dùng sách. Cho nên trước đây đi học rất vui, hạnh phúc. Không giống như hiện nay đi học, học rất vất vả. Tôi nhìn thấy học trò bây giờ, đời sau không dám làm người nữa. Quá khổ rồi, quá khổ rồi. Trước đây đi học vui, cho nên thầy giáo dắt theo học trò, mang theo rượu và thức ăn, ngao du sơn thủy, đi du lịch. Du lịch 3 tháng trở về. Cái giáo trình này giảng xong rồi. Trên đường vừa đi chơi, vừa nghiên cứu thảo luận. Bạn nói xem, cái này hạnh phúc biết bao. Đâu có giống như cái hình ảnh đi học này bây giờ. Thật đáng sợ, sợ chết cười đi. Cho nên trước đây đi học vui thật sự. Cho nên chúng ta nhìn thấy cổ nhân sống, học tập, thật sự đều là tràn đầy ý thơ. Quả thật họ, cái đời sống này là có chân thiện mỹ. Hiện nay không còn nữa. Hiện nay cái mà chúng ta hưởng thụ là văn minh vật chất, được chút thuận tiện, nhưng mà cái giá phải trả vô cùng cay đắng. Lạc thú của đời sống không còn. Con người đều biến thành máy móc, biến thành cơ giới rồi. Đây là cái hiện tượng rất đáng buồn. Chúng ta cần phải giác ngộ. Điều này là biểu hiện ra sự thuần tịnh và phức tạp của nghiệp lực. Trước đây 30 năm, cái giai đoạn này chúng ta có thể thể hội được. Hiện nay là càng ngày càng phức tạp. Như thế thì hiện tướng đương nhiên phức tạp. Nếu như nghiệp lực thuần tịnh, hiện tướng sẽ thuần tịnh.
Những tướng nào là thuần tịnh vậy? Thế giới Tây Phương Cực Lạc là thuần tịnh. Trong Kinh Hoa Nghiêm nói, thế giới Hoa Tạng của Tỳ Lô Giá Na Phật thanh tịnh. Thế giới của người ta tại vì sao thanh tịnh vậy? Tất cả mọi chúng sanh sống ở trong cái thế giới đó, cách nghĩ, cách nhìn đều rất đơn giản. Họ không phức tạp. Giống như chúng ta ngày nay muốn cầu sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc, Phật ở trên kinh nói với chúng ta nhất hướng chuyên niệm. Nhất là chỉ nghĩ một cái, những cái khác đều không nghĩ. Nhất là thuần tịnh rồi. Mỗi một người đều là nhất hướng chuyên niệm, sanh về Tây Phương Tịnh Độ. Cho nên Tây Phương Tịnh Độ người tuy rất nhiều, mọi người đều là nhất hướng chuyên niệm tụ về. Họ không có ý nghĩ khác, chỉ có A-di-đà Phật. Đây là thuần tịnh rồi. Tây Phương gọi là thế giới Cực Lạc. Không phức tạp. Phức tạp rất khổ. Thuần tịnh liền vui ngay. Các vị nếu như thật sự thể hội được cái đạo lý này, thế thì bạn đã thật sự có trí huệ rồi. Bạn thật sự là khai ngộ rồi. Chúng ta học kinh giáo, ta học một bộ kinh thuần tịnh, hạnh phúc. Nếu như bạn muốn toàn bộ Đại Tạng Kinh đều phải học hết, bạn sẽ mệt chết. Mệt chết cũng học không thành công. Số lượng đó quá nhiều rồi. Trung Quốc chúng ta có bộ Tứ Khố Toàn Thư. Sách này lúc xuất bản ở Đài Loan, do Thường vụ Ấn Thư Quán xuất bản. Tổng giám đốc Thương vụ Ấn Thư Quán nói chuyện với chúng tôi. Số lượng của Tứ Khố Toàn Thư chính là xem một lượt từ đầu đến cuối. Những thứ khác không được nghiên cứu, xem một lượt mà thôi. Ông nói nếu như một người vừa sinh ra đã biết xem, vừa ra đời đã xem, tuổi thọ của họ rất dài, có thể sống đến 120 tuổi. Đến lúc 120 tuổi, bộ Tứ Khố Toàn Thư này vẫn còn chưa xem xong. Họ đã qua đời rồi. Bạn mới biết số lượng bộ sách này là bao nhiêu rồi. Chúng ta ngày nay nói Đại Tạng Kinh nhiều. Đại Tạng Kinh đóng bìa cứng của chúng ta có 100 quyển. Một bộ Tứ Khố Toàn Thư là 1.500 cuốn, là 15 bộ Đại Tạng Kinh. Số lượng nhiều như vậy, cho nên tạp thì thành tựu gì cũng không có. Vì thế các vị phải biết, người thông minh thật sự phải chuyên nhất. Thì bạn mới có thể thành tựu, bạn mới có thể thành công. Không nên xen tạp. Cho nên nghiệp lực tịnh rồi thì cái tướng đó liền tịnh ngay, không mảy may sai chạy. Cái không mảy may sai chạy này là tổng kết hai cái hiện tượng phía trên. Nghiệp lực phức tạp liền hiện tướng phức tạp. Nghiệp lực đơn thuần thì hiện tướng đơn thuần. Nhân duyên quả báo không mảy may sai chạy. Đây đều là đem chân tướng nói ra rồi. Cái tướng này đều là tướng tương tục. Của nghiệp nhân quả báo, một sát na 900 lần sanh diệt. Không có ngoại lệ. Tịnh độ của chư Phật cũng là như vậy.
Cái lục đạo thập pháp giới này của chúng ta cũng là như thế, không có ngoại lệ. Cho nên thật sự là không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Cho nên Phật dạy chúng ta phải buông xả, vì chúng ta phải vô trụ. Bởi vì không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Bạn trụ cái gì? Cho nên bạn buông xả là đúng rồi. Buông xả là tương ưng với chân tướng sự thật. Buông xả là ở trong tâm quyết định không có vọng tưởng, phân biệt, chấp trước. Đem cái này đoạn sạch rồi, tâm thanh tịnh hiện tiền rồi. Tại vì sao lại phải bảo bạn sinh tâm vậy? Bởi vì nghiệp lực của họ đang biến đổi, cho nên bảo bạn sanh tâm. Bảo bạn sanh tâm thiện, biến hiện ra cảnh giới thiện. Bảo bạn sanh tâm tịnh, biến hiện ra là cảnh giới thanh tịnh. Đây là Phật dạy chúng ta cần sanh tâm. Không sanh tâm không được. Không sanh tâm tại vì sao không được vậy? Không sanh tâm nhất định bị nghiệp lực chi phối. Tôi đời này không tạo nghiệp, tâm rất thanh tịnh. Trong đời quá khứ có nghiệp, vô lượng kiếp đến nay không ngừng đang tạo nghiệp. Cái nghiệp lực đó sẽ khởi hiện hành. Cái định này của bạn khống chế lại, nó tạm thời không khởi hiện hành. Cái sức định đó một khi mất đi, khống chế không được nữa, lập tức liền khởi hiện hành. Điều này là Phật ở trên kinh nói rất nhiều. Bạn thử xem Phật nói cho chúng ta biết. Người sanh về trời tứ thiền, người sanh về trời tứ không. Trời tứ thiền, tứ không đều là dựa vào định lực để giảng sanh. Các tầng trời này khác nhau. Càng hướng lên cao, định công càng sâu. Cũng chính là nói thời gian định của họ càng dài. Định dài nhất là trời phi tưởng, phi tưởng xứ. Cái sức định đó của họ đến 8 vạn đại kiếp. 8 vạn đại kiếp thực sự là con số rất dài. Vì thế 8 vạn đại kiếp hết rồi, cái sức định của họ mất hết. Khi mất hết lại phải đọa lạc xuống. Cái đọa lạc đó rất thảm. Điều này trong Kinh Đại Thừa đều nói, hầu hết đều là đọa vào địa ngục A Tỳ. Tại vì sao họ tạo tội nặng như vậy? Bởi vì họ phỉ báng Tam Bảo. Bởi vì bản thân họ không biết, cho rằng sanh về trời tứ thiền, trời tứ không là đã chứng được Đại Niết Bàn, là bất sanh bất diệt rồi. Đến cái lúc đó, định của họ mất hết rồi, lại phải đọa lạc. Thế là họ liền hoài nghi, cho rằng lời mà chư Phật mười phương nói ra là giả, không phải thật. Tôi đã chứng được Đại Niết Bàn rồi, tại vì sao vẫn còn đọa lạc? Cho nên họ liền phỉ báng Tam Bảo. Tội nghiệp phỉ báng Tam Bảo, đọa địa ngục A Tỳ. Người thế gian chúng ta thường nói trèo cao té nặng, cũng chính là cái đạo lý này. Cho nên chân tướng sự thật không thể không minh bạch. Sau khi minh bạch rồi, chúng ta sẽ không đến nỗi phát sinh hiểu lầm, mới có thể đi vào con đường chánh đạo. Trời tứ thiền tứ không là con đường tà, không phải chánh đạo. Đi sai đường rồi. Chúng ta biết, thật sự là phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng. Cho nên không chính là có chính là không. Đoạn phía trước nói có chính là không, đều là giả tướng. Không chính là có, đều là cảnh giới biến hiện ra từ trong tự tánh. Phàm phu không rõ lý, lý không hiểu,
Chân tướng sự thật là chẳng biết gì. Thế là họ mê hoặc. Mê hoặc vẫn không quan trọng. Đặc biệt cố chấp thành kiến của mình. Nhân duyên quả báo chưa nhìn thấy, chưa có nhìn thấy thì không tin. Bạn nói với họ anh tạo nghiệp sẽ đọa địa ngục. Địa ngục ở đâu? Anh nhìn thấy rồi à? Cho dù ta nói ta nhìn thấy rồi, họ vẫn không tin. Anh nhìn thấy, tôi chưa nhìn thấy, vẫn là không tin. Phải họ tự mình nhìn thấy thì họ mới tin. Người khác nhìn thấy nói với họ, họ cũng không chịu tiếp nhận. Họ không tin. Người như vậy không được cứu rồi. Đây gọi là bác vô nhân quả. Không tin nhân quả báo ứng. Bạn nói với họ thế giới Tây phương cực lạc có A-di-đà Phật. A-di-đà Phật là thật. Bạn tin A-di-đà Phật. Nhân quả báo ứng là sự thật. Bạn tin. Gặp phải người như vậy, đây chính là Phật. Ở trong kinh gọi là nhất xiển đề, là không có thiện căn, nói không thông. Gặp phải loại người này thì đâu có phương pháp gì được chứ. Chúng ta chỉ có chắp tay niệm A-di-đà Phật. Anh thích làm như thế nào thì anh làm như thế đó. Chúng ta không thể giúp gì được. Không những chúng ta không thể giúp được, mà chư Phật Bồ Tát đến cũng không thể làm gì được. Bạn không tin mà. Cho nên những người không tin nhân quả báo ứng này, thủ trước tướng không. Cái tướng không này là gì vậy? Cho rằng người chết rồi là hết, tất cả đều không còn nữa, đâu có luân hồi gì nữa. Làm gì có báo ứng chứ? Chết rồi mọi thứ đều hết mà. Thế là họ đời này có thể không có chuyện gì mà không dám làm. Muốn làm cái gì là làm cái đó. Cái này là nguyên nhân họ đọa lạc. Đến sau này họ nhìn thấy địa ngục rồi, nhìn thấy luân hồi rồi, đến lúc đó hối hận là không kịp. Từ đó cho thấy người thật sự có duyên với Phật, có thể nghe được Phật Pháp, có thể tin, có thể tiếp nhận. Điều này Phật trên kinh nói, nếu như không có thiện căn phước đức không được. Nếu như tin tịnh độ, đó là thiện căn phước đức rất sâu dày. Thiện căn phước đức ít vẫn không được. Chúng ta xem thấy ở trong kinh Vô Lượng Thọ, Vương tử A Xà quá khứ đã từng cúng dường 400 ức Phật. Thiện căn như vậy còn không được, vẫn là còn kém một đoạn. Trong đời quá khứ đã từng cúng dường 400 ức Phật là không ít. Thiện căn phước đức như vậy vẫn không thể tin thế giới Tây phương cực lạc, không thể phát nguyện vãng sanh. Như thế chúng ta tự mình thử nghĩ. Chúng ta nghe thấy rồi, thật sự tin, thật sự phát nguyện. Thế thì bạn cần phải tự mình chúc mừng cho mình. Thiện căn phước đức của bạn hơn hẳn Dương tử A Xà rất nhiều. Nghiệp khởi từ đâu vậy? Mấy đoạn này đều rất quan trọng. Khởi ư tâm chi hữu niệm giả. Người học Phật chúng ta đại khái cũng tương đối thông minh một chút, đều có một chút tâm cảnh giác. Người không học Phật không biết. Cả đời thật sự là chẳng biết gì, mơ hồ rối rắm. Người học Phật, bạn thử xem, bất kể họ hiểu nhiều hay ít,
Tôi nghiệp chướng rất nặng, nghĩ cách để tiêu nghiệp chướng. Họ còn biết tiêu nghiệp chướng. Bất kể nghiệp chướng có thể tiêu đổi hay không, họ luôn có cái ý nghĩ phải tiêu nghiệp chướng. Tiêu nghiệp chướng trước tiên phải biết nghiệp chướng là gì. Nếu như nghiệp chướng là gì cũng không biết, thì bạn bắt đầu tiêu từ đâu? Trước tiên cần nhận thức nghiệp chướng, sau đó mới có biện pháp đem nó tiêu trừ. Chỗ này nói rõ ràng rồi. Nghiệp chướng chính là ý niệm. Ý niệm thiện chính là thiện nghiệp. Ý niệm ác chính là ác nghiệp. Tiêu chuẩn của thiện ác là gì vậy? Điều này phải làm cho rõ ràng. Nếu như không làm rõ ràng, rất nhiều người cho nghiệp ác là nghiệp thiện, là không biết mình tạo nghiệp ác. Tiêu chuẩn ở trong Phật Pháp, phần trước đã nói qua một câu: quên mình vì người. Cái ý niệm này chỉ vì tất cả chúng sanh được lợi ích, mà không có gì bản thân. Cái ý niệm này là niệm thiện. Đây là nghiệp thiện. Nếu như khởi một cái ý niệm chỉ vì bản thân được lợi ích, không có nghĩ đến tất cả chúng sanh, cái ý niệm này chính là nghiệp ác. Tiêu chuẩn của Phật Pháp là ở chỗ này. Thế thì chúng ta khởi cái ý niệm này, lợi ích bản thân vừa lợi ích chúng sanh thì như thế nào? Cái ý niệm này là thiện ác trộn lẫn, không phải thuần thiện, cũng không phải thuần ác. Cái quả báo đó phải xem tương lai cái lực lượng nào mạnh sẽ đi thọ báo trước. Cái này là bất định. Niệm thiện nhất định được thiện quả, ác niệm nhất định phải chịu ác báo. Cái thiện ác lẫn lộn bất định này phải xem duyên sau này. Từ đó cho thấy khởi tâm động niệm quan hệ quá lớn. Cho nên Phật ở trong Pháp Đại Thừa chỉ dạy chúng ta một lòng một dạ chuyên niệm A-di-đà Phật. Một lòng một dạ chuyên khuyên tất cả chúng sanh niệm A-di-đà Phật. Cái nghiệp này là thuần thiện. Một lòng một dạ cầu sanh tịnh độ. Cái thế gian này nhất định không có niệm tham. Thế là bạn một chút ác nghiệp cũng không có. Ở trên thế gian này, tùy duyên qua ngày là tốt rồi. Đời sống của ta giàu có. Giàu có là do bạn đời trước tu bố thí tài nhiều, thì đời này cuộc sống giàu có. Bạn được sống đời sống giàu có. Cái giàu có này không để ở trong tâm. Nếu như đời này cuộc sống nghèo hèn, sống đời sống rất khổ, điều kiện cuộc sống rất kém, cũng không cần phải tìm cầu, cũng không cần phải cải thiện, cầu giảng sanh sớm một chút. Tâm của bạn là tâm định. Nếu như đời sống của ta rất thanh khổ, nhìn thấy người khác sống rất thoải mái, muốn đi so sánh với người,
tìm cách để cải thiện đời sống của mình. Các vị, các bạn thử nghĩ, họ có ý rời khỏi lục đạo luân hồi này hay chưa? Không có ý nữa, vẫn lưu luyến lục đạo luân hồi. Bởi vì họ vẫn muốn cải thiện đời sống của họ. Họ hoàn toàn không muốn vãng sanh thế giới cực lạc. Người như vậy cầu vãng sanh khó rồi. Những đạo lý này không những Phật chỉ dạy chúng ta, mà Nho gia cũng dạy chúng ta. Nhiều phú quý thì an ở phú quý, lắm nghèo hèn thì an ở nghèo hèn. Tâm đều là an. Tâm họ tại vì sao an vậy? Đạo lý hiểu rõ rồi, chân tướng sự thật hiểu rõ rồi, cho nên tâm họ rất an định. Họ không có mọi thứ dục vọng, không có mọi thứ tìm cầu. Ở trong an liền có lạc. Ngạn ngữ Trung Quốc chúng ta từng nói, biết đủ thường vui. Họ rất nghèo hèn. Nghèo hèn là họ biết đủ, họ hạnh phúc. Mặc dù là gia đình phú quý thế gian, mà họ không biết đủ. Không biết đủ thì cuộc sống của họ sống rất vất vả. Trên thế gian, người nào khổ nhất vậy? Người không biết đủ là khổ nhất. Người nào hạnh phúc nhất vậy? Người biết đủ là người hạnh phúc nhất. Tôi trước đây lúc thọ giới, vị hòa thượng đắc giới đó của tôi là Pháp Sư Đạo Nguyên, đã kể cho chúng tôi một câu chuyện. Là chuyện ở Giang Tô, dường như là vùng Thường Châu này. Thầy lúc nhỏ làm tiểu hòa thượng, tận mắt nhìn thấy cái sự việc này. Có một người ăn mày, cuộc sống của ông ta hạnh phúc, đi ra ngoài xin ăn, mỗi ngày ngao du sơn thủy, đêm đến tìm một nơi bỏ quan, tùy ý ngủ một giấc. Con trai của ông làm nghề buôn bán, rất giàu có, cho nên bạn bè thân thích của anh ta đều mắng anh ta. Anh phát tài to như vậy mà cha của anh ở bên ngoài xin ăn, anh có biết hay không? Người con trai này bị mất mặt, liền phái rất nhiều người đi tìm khắp nơi, khó khăn lắm mới tìm cha của mình về được. Tìm về rồi tắm rửa, thay quần áo mới cho ông. Nuôi chưa được 1 tháng, ông liền bỏ đi mất, lại đi xin ăn rồi. Cuối cùng người ta hỏi ông làm cái gì kỳ vậy? Hạnh phúc mà. Hàng ngày ở trong nhà giống như bị nhốt ở trong nhà lao vậy. Tôi từ sớm đến tối ngao du sơn thủy, tự tại biết bao, không buồn không lo, trong tâm không có nghĩ ngợi gì. Là cao nhân. Đây chân thật là cao nhân. Cái gì cũng không có. Lúc muốn ăn cơm, xin một bữa cơm để ăn, ở đâu cũng có thể ngủ được. Trên người chẳng có gì, du sơn ngoạn thủy, lại không sợ giặc cướp, lại không sợ bất cứ thứ gì. Thật là tự tại. Cho nên cái đời sống đó của ông vui sướng, nhàn nhã, phiêu bồng. Người khác không có cách gì thể hội được. Người này là biết đủ thường vui. Họ là người hạnh phúc nhất trên thế gian. Những người ở nhà hưởng phước không bằng ông, kém xa so với ông. Cho nên chúng ta nếu biết rõ lý rồi, tâm của chúng ta liền an ngay, chẳng cầu cái gì cả. Tất cả đều tùy duyên. Tùy duyên liền tự tại. Việc gì phải khởi vọng tưởng chứ? Niệm cùng nghiệp luôn luôn đổi khác. Niệm
là tạo tác. Kết quả của tạo tác chính là nghiệp. Chúng ta niệm trước cùng niệm sau khác nhau. Quả thật cái ý niệm này đang biến đổi theo từng sát na. Có khi biến đổi vô cùng lớn. Cái này chính là nói vọng tưởng, vọng niệm. Quy thử đồng cụ chi linh tánh, tắc tù lai bất biến bất dị, vì nhất thiết pháp chi bản thể. Linh tánh chính là chân như bổn tánh. Vọng niệm thiên biến vạn hóa, biến đổi vô lượng vô biên. Nhưng mà chân như bổn tánh xưa nay chưa từng biến đổi. Tu học Phật Pháp, sự chỉ dạy của Phật Bồ Tát đối với chúng ta, vậy chúng ta điều gì vậy? Vậy chúng ta phải minh tâm kiến tánh, phải ngay trong vô lượng vô biên biến đổi tìm cho được cái bất biến, tìm cho ra cái bất biến đó. Sống với bất biến, đây chính là Phật, chính là Bồ Tát. Cho nên tâm Phật Bồ Tát là dùng cái tâm bất biến đó. Cái tâm không khác. Các ngài dùng cái tâm này. Tâm mà phàm phu chúng ta dùng là tâm từ sáng đến tối luôn biến đổi. Cái tâm này là vọng tâm, không phải chân tâm. Chân tâm là bất biến. Chúng ta là dùng vọng tâm. Chân tâm là bản thể của tất cả vạn pháp. Không những lục đạo, thập pháp giới là nương vào chân tâm biến hiện ra, mà tịnh độ của chư Phật Bồ Tát, nhất chân pháp giới cũng là do tâm tánh biến hiện ra. Nó là bản thể của tất cả pháp. Có thể ắt có dụng. Cho nên vọng tâm đoạn hết rồi, chân tánh hoàn toàn hiện tiền, thì hiện ra chính là tịnh độ của Phật. Có thể nhất định sẽ có dụng, có dụng nhất định sẽ hiện tướng. Tướng hiện ra là nhất chân pháp giới, tướng hiện ra là thế giới cực lạc. Tướng tuy là giả mà xưa nay không đoạn. Cái này các vị phải biết. Tướng là quyết định không được đoạn. Chúng ta hiện nay cái vọng tưởng này cũng không đoạn. Nó có thể biến đổi. Tướng có thể biến đổi, không thể đoạn. Cái đạo lý này bạn phải biết. Nó đang biến đổi không dừng theo từng sát na. Xưa nay chưa từng dứt bao giờ. Nếu như dứt rồi, thế chân như bổn tánh chẳng phải dứt sạch rồi sao? Đâu có loại đạo lý này. Cho nên cậu Đức thí dụ rất hay, gọi là dùng vàng làm đồ trang sức. Mọi đồ trang sức đều là vàng. Nếu như chúng ta dùng vàng, chúng ta dùng vàng làm tượng Phật. Tượng Phật thấy không thích nữa, ta đúc một pho tượng Bồ Tát Quan Âm. Vàng vẫn là vàng đó, nó hoàn toàn không có dứt. Tướng đó đổi rồi. Ta đem tượng Phật nấu chảy ra, làm lại một pho tượng Bồ Tát Quan Âm. Tướng thay đổi, nhưng tánh không đổi. Vàng không có đổi. Vàng là nhất định có tướng, bởi vì cái tướng đó đang biến đổi theo từng sát na. Vì thế chúng ta khởi tâm động niệm, quan hệ là quá lớn. Bạn ở trong đời sống thường ngày khởi cái tâm gì, động niệm là cái gì? Bởi vì cái tướng này là giả có. Hơn nữa xưa nay không đoạn. Sở dĩ cố bất ưng trước hữu, diệt bất ưng trước không giả. Hai bên có không đều không nên chấp trước.
Tất cả mọi hiện tượng là giả có. Phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Cho nên bạn không nên chấp trước có. Nhưng mà cái tướng đó không đoạn, giả tướng không đoạn, nó thiên biến vạn hóa. Cho nên bạn cũng không được chấp không. Bạn chấp có là sai rồi, chấp không cũng sai. Đây là phần gì chúng ta. Hai bên có không đều không được chấp trước, là đúng rồi. Ký tri tướng do nghiệp chuyển, nghiệp tác ư tâm. Hai câu nói này đạo lý nói ra rồi. Thật sự là đạo lý của vũ trụ vạn hữu. Đây là từ phương diện lớn mà nói. Nếu như từ phương diện nhỏ mà nói, là vận mệnh cả đời của mỗi người chúng ta. Bạn đời này là số mạng tốt hay là số mạng không tốt? Hai câu nói này nói rất rõ ràng, nói rất minh bạch rồi. Hiểu rõ hai câu nói này là bạn có thể làm chủ được vận mệnh của chính bạn, có thể cải tạo vận mệnh của bạn. Cải tạo vận mạng không khó. Tướng là sắc tướng. Sắc tướng ta cái thân thể này. Thân thể của ta không tốt. Thân thể của ta nhiều bệnh. Thân thể của ta không được viên mãn. Rất nhiều người muốn sửa đổi. Dùng phương pháp gì sửa đổi vậy? Vào viện thẩm mỹ để sửa, vào trong ngoại khoa phẫu thuật chỉnh hình để sửa. Càng sửa càng tệ hại. Cái tác dụng phụ đó quá lớn rồi. Sau khi sửa rồi, ra nhìn trở lại, đó quả thật là người không giống người, quỷ cũng không giống quỷ. Thật là đáng sợ. Họ không hiểu đạo lý. Sửa từ trong tâm. Tâm của bạn thiện, tướng mạo của bạn liền lương thiện. Tâm từ bi, tướng mạo liền viên mãn. Sửa từ chỗ này. Không cần thiết tìm những mỹ viện chỉnh hình này. Không cần tìm đó. Cái đó của họ hại chết người. Hãy sửa từ trong tâm. Cái này nhất định phải biết. Nghiệp tác từ tâm. Già yếu rồi, già khổ. Ngay cả già yếu cũng có thể cải lão hoàn đồng, cũng có thể trở lại được. Chỉ cần bạn biết sửa. Tại vì sao bạn bị già vậy? Tâm già rồi. Hàng ngày nghĩ tôi già rồi, 70 rồi, 80 rồi, 90 rồi, già rồi. Họ suốt ngày cứ nghĩ già, thì sẽ già rất nhanh. Nếu như bạn có thể đem già quên hết đi, ý nghĩ của bạn đều là ý nghĩ của người trẻ tuổi, bạn lập tức sẽ trẻ trở lại. Thân thể cũng có thể trẻ trở lại. Cơ thể cũng linh hoạt. Cái này là tướng. Sắc tướng phải biết từ tâm tưởng sanh. Xem cách nghĩ của bạn như thế nào thì đó sẽ biến hiện ra như thế đó. Cho nên thường xuyên nghĩ đến Phật, thường xuyên nghĩ đến Bồ Tát. Nghĩ được mấy năm thì tướng mạo liền biến thành Phật Bồ Tát. Tướng chuyển theo tâm. Tướng mạo có thể biến đổi, có thể biến thành Phật Bồ Tát. Biến đổi rất viên mãn, khiến người ta nhìn thấy bạn đều rất ưa thích bạn, đều tôn trọng bạn. Họ có thể biến đổi. Hãy suy nghĩ về điều tốt nhiều, không nên nghĩ về điều xấu. Ngắm nhìn Phật Bồ Tát nhiều, theo cái hình dáng đó của Phật Bồ Tát mà tạo bản thân, để tạo hình cho mình. Đây là người thông minh. Đây là người có trí huệ đích thực. Phải hạ công phu từ trên tâm địa.
Nói thật ra, tâm là chủ tể. Tâm rất quan trọng. Ở trên sự tướng đó chỉ là bổ trợ rất nhỏ mà thôi. Trên sự tướng, bạn thấy hiện nay người đã có tuổi. Tôi thấy người 45 tuổi biết cần chú trọng sức khỏe, bảo dưỡng sức khỏe, muốn bồi bổ, mỗi ngày phải luyện khí công, phải đi múa quyền, làm những cái này để rèn luyện sức khỏe. Sức khỏe cũng chưa chắc từ đó mà tốt lên được. Chưa chắc. Người học Phật chúng ta lạy Phật. Lạy Phật đối với rèn luyện sức khỏe rất tốt, nhưng mà cũng là phụ trợ. Việc chủ yếu thật sự là luyện tâm. Đó mới là thật sự quan trọng. Tôi lúc mới học Phật, trước khi chưa có xuất gia, lúc còn làm cư sĩ, đi ở Am Tranh với Pháp Sư Sám Dân, và hiện nay ở Đài Loan, Lão Hòa Thượng ở Nguyên Hanh Tự Cao Hùng là Lão Hòa Thượng Phổ Diệu, cùng đi ở Am Tranh với chúng tôi. Chúng tôi vào thời đó là ở cùng nhau, cho nên vị Lão Hòa Thượng này tình giao hảo của chúng tôi rất sâu. Vào thời đó, tôi sáng sớm mỗi ngày 3 giờ là thức dậy. Tối mỗi ngày đến 9 giờ là đi ngủ, 3 giờ là thức dậy. Ở trên núi. Núi vào thời đó là núi hoang, không có người ở. Không giống như hiện nay. Hiện nay cái cảnh quan đó hoàn toàn bị phá hoại rồi. Sáng sớm thức dậy, làm khóa sáng. Khóa sáng xong rồi, tôi phải đi nấu cơm sáng. Phải nấu cơm sáng. Pháp Sư Sám Dân ăn uống rất chú trọng. Sáng sớm phải ăn cháo loãng đậu tương. Chúng tôi sáng sớm thức dậy phải xay đậu tương. Ở trong đậu tương trộn thêm đậu phụng, gạo. Cái cháo loãng đó rất thơm, rất ngon. Bữa sáng tự mình làm. Sau khi làm xong rồi, nấu xong cơm sáng rồi, còn có một khoảng thời gian trống, lạy Phật. Tôi sáng sớm lạy 300 lạy. Tôi lạy tốc độ rất nhanh. Đại khái phải hơn một chút xíu là lạy 300 lạy rồi. Buổi trưa lạy 200 lạy, buổi tối lạy 300 lạy. Mỗi ngày quy định là lạy 800 lạy Phật. Tôi lạy khoảng 5 tháng rưỡi. Thế thì đã lạy được 10 mấy vạn lạy rồi. Và sau này, sau khi xuất gia thì dạy học. Do bận việc giảng kinh, nên tu hành trên những sự tướng này là rất ít. Hầu như 20 năm gần đây, tôi không còn lạy Phật nữa. Chỉ có lúc đang giảng kinh ở bên cạnh lạy 3 lạy. Giảng xong rồi lại lạy 3 lạy nữa. Không có lạy gì thêm. Chẳng có vận động gì. Tôi ở nước Mỹ giảng kinh, gặp phải người luyện công Trung Quốc. Giảng kinh ở San Francisco, gặp phải những người này. Họ đến nghe. Sau khi nghe xong, tôi nghe thính chúng nói với tôi. Họ nói Pháp Sư, mấy người họ, người có công phu đến từ Trung Quốc, họ ở dưới nói công phu của thầy là ở giai đoạn cao. Thầy luyện như thế nào vậy? Hỏi tôi luyện như thế nào? Tôi mỉm cười nói, tôi không có luyện gì cả. Như thế nào là giai đoạn cao? Nhưng mà họ nói cái giai đoạn cao đó cũng có lẽ có đạo lý. Chúng tôi biết, cái chúng tôi luyện là tâm thanh tịnh. Chúng tôi là luyện từ trên căn bản. Họ luyện cái đó là luyện ở trên cành lá, là khác nhau. Cho nên tâm thanh tịnh,
thân thanh tịnh, tất cả bệnh không sanh, không bị già yếu. Tâm quan trọng. Bạn thử xem Đại sư Thiện Đạo nói ở trong chú giải Kinh Quán Vô Lượng Thọ, tất cả đều là do tâm làm chủ tể. Cái ý này đã nói đi lặp lại cho chúng ta rất nhiều lần. Như vậy ở chỗ này là nói rất có đạo lý. Tứ do nghiệp chuyển, nghiệp tác ư tâm. Tâm phải thanh tịnh, tâm phải bình đẳng, tâm phải thiện lương, tâm phải từ bi. Niệm niệm nghĩ đến tất cả chúng sanh, quên mất mình rồi. Nếu bạn nói già, già luôn phải có cái người để già. Tôi già rồi, tôi không có lấy ai để già chứ. Cho nên Phật Bồ Tát tại vì sao không già vậy? Bởi vì họ không có ngã. Có ngã mới bị già, không có ngã thì không có già. Có ngã mới bị sanh bệnh, không có ngã ai sanh bệnh đây? Các bạn người nào chấp trước có ngã, thế thì các bạn là muốn sanh bệnh rồi. Nếu như ngã không cần nữa, không có rồi, quyết định không bị sanh bệnh, quyết định không bị già yếu. Hơn nữa chết cũng không có. Có ngã mới bị chết, ngã không có thì ai chết chứ? Cho nên sanh lão bệnh tử thấy đều không có. Trên Kinh Kim Cang dạy cho chúng ta không tướng ngã, không tướng nhân, không tướng chúng sanh, không tướng thọ giả. Sau đó bạn hỏi ai già, ai bệnh, ai chết, thấy đều không có. Vậy mới gọi là giải thoát. Vậy mới gọi là được đại tự tại. Tác tri nhất niệm, chi nhân tuy vi kỳ, quan hệ khước thị cực đại. Học nhân ân ư khởi tâm động niệm thời, quán chiếu dùng công giả. Đây cũng là nguyên tắc chỉ đạo tu học quan trọng thật sự. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.